Anh em thân mến, trong tháng 9 có rất nhiều siêu phẩm game mobile ra mắt và hôm nay Shop Game tổng hợp 10 tựa game mobile được anh em game thủ toàn cầu chơi nhiều nhất trong tháng 9. Anh em có còn đang cày con game nào không? ủng hộ Shop Game một like video, một subscribe nha. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giỏi như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì đến với tựa game đầu tiên thôi nào. Một tựa game thế giới mở vô cùng đẹp với cái tên Trigger Blood. Đây là một tựa game theo phong cách lãng mạn. Game sở hữu nền đồ họa 3D đẹp mắt, chân thực đến từng chi tiết, từng ngọn cỏ, từng giọt mưa, từng chuyển động của nhân vật đều vô cùng mượt mà. Hơn nữa, thiết kế nhân vật rất hút mắt dễ nhìn. Gameplay với màn hình điều khiển rất đơn giản, dễ làm quen. Những màn combat với dàn boss khủng đều có kỹ năng, hiệu ứng riêng biệt đảm bảo anh em sẽ không thể rời mắt. Vào game có 6 lớp nhân vật để anh em lựa chọn, có thể trở thành chiến binh, sát thủ, pháp sư, vũ công, cung thủ và thợ săn quỷ. Mỗi nghề đều có những sức mạnh và khả năng riêng. Ngoài ra, game còn có một hệ thống tương tác thời gian thực mạnh mẽ, cho phép kết nối với những người chơi khác. Nói chung, nếu yêu thích thể loại game thế giới mở cày nhiệm vụ thì đây là một sự lựa chọn không tồi. Hiện có rất nhiều game thủ cũng đang nhiệt tình cày con game này. Thứ hai là một siêu phẩm Battle Royale đến từ Ấn Độ vừa được chính làm với cái tên Rider 6. Phải khẳng định rằng đây là đối thủ cạnh tranh cực mạnh với các tựa game cùng thể loại như Free Fire hay PUBG Mobile. Rider 6 được đánh giá cao với chất lượng đồ họa hơn hẳn so với nhiều tựa game mì ăn liền khác, cùng với nền âm thanh sống động, mô phỏng như thể người chơi đang được hòa mình vào chiến trường thực sự. Một số tính năng mới được nhà phát hành đưa vào giúp cho anh em game thủ có thêm nhiều trải nghiệm hơn. Có thể kể đến như tự do giao dịch vũ khí với nhau tùy ý thích. Đây là một điểm sáng mà không phải tựa game FPS mobile nào cũng có thể làm được. Ngoài ra, Rider 6 còn có tính năng chinh phục và thuần hóa quái vật, biến chúng trở thành đồng minh. Cấu hình game cũng khá nhẹ nhàng mà đồ họa, lối chơi là cực ổn. Vậy thì tại sao lại không thử Rider 6 nhỉ? Tiếp theo là một siêu phẩm nhập vai Dragon Age 2 Evolution. Tựa game sở hữu nền đồ họa 3D vô cùng chi tiết và sống động với tạo hình nhân vật mang hơi hướng chibi. Phải nói rằng ở mức xuất sắc do có sự chăm chút từ khi chỉ mới là ý tưởng ở trên giấy. Thế giới ở trong game có màu sắc tươi tắn, đẹp mắt, âm thanh của game khá là vui nhộn, trong sáng, tạo cảm giác thoải mái cho anh em game thủ mỗi khi try hard cùng với đồng đội. Trong game có 4 lớp nhân vật bao gồm chiến binh, cung thủ, giáo sĩ và phù thủy. Một điểm thú vị là game có lựa chọn giới tính cho các nhân vật, thứ mà các bản game gốc không có. Ở phiên bản này, nhà phát triển game đã bổ sung thêm nhiều loài động thực vật cũng như các loài quái vật, boss khủng hấp dẫn hơn. Tuy nhiên, một điểm trừ của Dragon Age 2 Evolution là góc quay camera không quá linh hoạt, nhất là khi đánh nhau với các con chùm. Anh em vẫn cần phải điều chỉnh thủ công góc nhìn thuận lợi nhất. Game đã ra mắt phiên bản toàn cầu. Tuy nhiên, Việt Nam đã bị chặn IP nên muốn chơi thì em cần phải fake IP thì mới chơi được. Và nếu là một người chơi đam mê các tựa game bắt thú như dòng game Pokemon kinh điển thì anh em có thể cân nhắc Eternity Master. Game sở hữu nền đồ họa 3D đẹp mắt cùng với tạo hình độc lạ của các linh thú siêu đáng yêu. Thêm vào đó là bối cảnh cổ trang Trung Quốc pha thêm tí yếu tố công nghệ hiện đại, tạo nên một thế giới vô cùng mới lạ, đảm bảo sẽ khiến cho anh em game thủ thích thú không thôi. Trong game, anh em sẽ vào vai nhân vật có đang thiếu niên đang sống ở trên hòn đảo vô danh. Sau đó di chuyển theo nhiệm vụ chính tuyến để mở khóa các tính năng cơ bản của game. Eternity Master có điểm thú vị là tựa game nhập vai này không bắt thú bằng những quả Pokemon như những tựa game Pokemon mà là dùng trận pháp phong ấn để thuyết phục bọn linh thú. Hiện game đang ở trong giai đoạn close beta ở những khu vực như Indo, Mỹ, Ý, Đức. Anh em cần phải fake IP sang các khu vực đấy để tải game. Cái tên tiếp theo là Skydancer 2. Tựa game là sự kết hợp của nhiều yếu tố nhập vai, hành động, roguelike. Câu chuyện ở Skydancer 2 sẽ tiếp nối phần 1. Tuy nhiên, nếu anh em chưa chơi qua phần 1 thì vẫn có thể quất luôn phần 2 này như một tựa game hoàn toàn mới. Thông qua hệ thống tính năng mạnh hóa nhân vật, anh em có thể thay đổi ngoại hình của nhân vật, sử dụng nhiều loại vũ khí khác nhau. Nhờ đó, sức mạnh của mỗi nhân vật là không giống nhau. Cứ con nào mạnh thì cho lên trước. Và vẫn là lối chơi nhập vai hành động đơn giản nhưng lại vô cùng hấp dẫn và lôi cuốn khi anh em cần phải áp dụng nhiều chiến thuật hơn, nhiều kỹ thuật hơn để có thể hoàn thành nhiệm vụ. Hơn nữa, những con boss khủng ở phần 2 này có góc độ cao hơn hẳn so với phần 1. Đã chơi là phải có thử thách nên anh em cũng đừng ngại khó vì game có tích hợp cơ chế clicker ở trong trận chiến. Thay vì tập trung vào thao tác, anh em sẽ được rảnh tay chiêm ngưỡng những màn chiến đấu mãn nhãn. Nếu yêu thích các tựa game thể thao hoặc đơn giản chỉ là người chơi hệ bóng rổ thì tựa game Dunk City Dynasty chắc chắn sẽ là lựa chọn không tồi. Dunk City Dynasty không chỉ được phát hành ở trên PC mà mới đây phiên bản mobile của tựa game này cũng đã được trình làng. Game sở hữu nền đồ họa 3D theo một cách hoạt hình độc đáo nhưng đầy màu sắc của bóng rổ đường phố. Các nhân vật được thiết kế với đường nét tinh tế và được lấy cảm hứng từ những ngôi sao bóng rổ thế giới. Điểm nhấn ở trong đồ họa của game nằm ở sự góp mặt của các siêu sao bóng rổ NBA như Curry, Durant, Irving, Giannis, Clay. Mỗi trận đấu của Dunk City Dynasty sẽ chỉ có 3 phút và anh em cần phải giành 11 điểm để chiến thắng. Do đó, nhịp độ của game khá nhanh, anh em cần phải vận dụng hết mọi kỹ năng để có thể giành được nhiều điểm nhất. Những tựa game thể thao mà kiểu đặc biệt như bóng rổ thì có thể kén người chơi, nhưng nếu yêu thích, muốn tìm hiểu hoặc đơn giản chỉ là cân giải trí thì đây là lựa chọn không tồi cho anh em.
Tiếp tục là một tựa game nhập vai hành động kết hợp roguelike, diệt zombie, chặt chém vô cùng đã tay, Block Heart Zombie Must Die. Game có đồ họa 3D màu sắc rực rỡ, sống động với tạo hình nhân vật vui nhộn, hài hước, phần âm nhạc sôi động tạo nên sự hứng khởi cho người chơi để thoải mái phô diễn kỹ năng tiêu diệt zombie. Gameplay của Block Heart Zombie Must Die vô cùng đơn giản. Anh em chỉ cần điều khiển nhân vật chính, tránh né đòn tấn công của zombie và nhanh chóng tiếp cận tiêu diệt chúng để hoàn thành màn chơi. Hệ thống vũ khí trong game cũng khá là đa dạng. Hơn nữa, càng về sau sẽ càng có nhiều vũ khí xịn cũng như trang bị xịn hơn như áo giáp da và găng tay chống lửa. Với mỗi loại zombie mà anh em gặp đều có điểm yếu riêng nên cần phải có chiến thuật hợp lý, dùng ít đạn nhất, ít thời gian nhất và tiêu diệt được nhiều zombie nhất. Nếu đang tìm một tựa game diệt zombie mà không cần quá nhiều thời gian để cày cuốc thì Block Heart Zombie Must Die là lựa chọn quá ổn áp. Anh em cày game bao năm và đã từng chơi qua Mobile Legends Bang Bang chưa? Mới đây, Moonshun Game, cha đẻ của tựa game Mobile Legends Bang Bang, đã cho ra mắt một tựa game nhập vai giả tưởng phòng thủ tháp rất được lòng dân với cái tên Watcher of Ram. Tựa game gây ấn tượng từ cái nhìn đầu tiên với nền đồ họa chất lượng cao, sống động. Từng chi tiết ở trong game được chăm chút vô cùng kỹ lưỡng, đảm bảo mang tới phần nhìn cho anh em 10 điểm không có nhưng. Và cũng như bao game cùng thể loại khác, nhiệm vụ của anh em là vận dụng mọi kỹ năng chiến thuật để bố trí binh lính bảo vệ tòa tháp pha lê xanh. Anh em cũng cần phải chú trọng đến sự ảnh hưởng của các kiểu địa hình chiến đấu và chiến thuật đã vạch ra. Bản thân Tia là một thế giới rộng lớn với những vùng đặc biệt như sa mạc khô cằn, ngục tối lạnh giá, hang động núi lửa nóng chảy và những ngọn núi khổng lồ. Mỗi loại địa hình sẽ mang đến một thách thức khác nhau. Thứ 9 là tựa game Night of Mayhem Cyberpunk TD. Đây là một tựa game mang phong cách hiện đại mê hoặc do Motion Game phát hành. Game có đồ họa mang màu sắc trẻ trung, hiện đại, rực rỡ với gam màu tím hồng neon với tạo hình nhân vật dễ thương, thân thiện. Game có lối chơi khá đơn giản. Anh em chỉ cần đặt các tháp canh ở bốn phía, vận dụng kỹ năng chiến thuật để tiêu diệt đám người máy Cyborg từ xa. Nhìn chung, nhịp độ game khá nhanh, phong cách Cyberpunk mới lạ cùng những hiệu ứng chiến đấu đẹp miễn chê. Đặc biệt, mỗi nhân vật ở trong game đều có hệ thống kỹ năng và chỉ số sức mạnh riêng biệt vô cùng bá đạo, anh em tha hồ lựa chọn. Tựa game Night of Mayhem Cyberpunk TD đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng game thủ. Nếu muốn đổi gió, thay vì những tựa game nhập vai đã quá nhàm chán thì tại sao không thử ngay qua trò chơi này nhỉ? Và cuối cùng là một tựa game nhập vai sinh tồn do Trianmo Game phát hành, Far From Civil. Game có đồ họa 3D vô cùng sống động và chân thực, tạo hình các nhân vật có thể so sánh với những tựa game đỉnh cao khác. Cùng với hệ thống âm thanh được thiết kế chỉnh chu hợp với khung cảnh huyền ảo của game. Ngoài nhiệm vụ tiêu diệt quái vật, anh em cần phải tranh thủ thu thập nhiều loại tài nguyên khác nhau để xây dựng căn cứ trên lục địa Caro. Ngoài ra, anh em cũng có thể kết hợp sức mạnh cùng nhiều game thủ khác để tìm ra phương án vượt ải nhanh nhất trong thời gian quy định để được 3 sao hoàn mỹ cũng như mở khóa càn quét vào lần sau. Nhìn chung, đây là một tựa game nhập vai sinh tồn có câu chuyện mới lạ, khác hẳn với những cái tên đã có mặt ở trên thị trường. Và dù mới ra mắt nhưng Far From Civil đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của anh em game thủ. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game đã và đang được cộng đồng game thủ trên toàn cầu tìm kiếm chơi nhiều nhất trong tháng 9 này. Anh em có đang cày con game nào trong những con game này không? Review cùng sau game nha. Video đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Chúc anh em chơi game vui vẻ.